Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diên Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở bài 9 trong chương trình Cororo học nhanh ứng dụng thực tế. Ở trong bài này là chúng ta sẽ tìm hiểu về lệnh contour và blend. Công cụ contour nó dùng để tạo các đường viền cho một object. Nó được nhóm ở trong nhóm công cụ thuộc nhóm Effect ở trên Toolbox. Nó đây. Các bạn nhấp vào cái nút mũi tên này nó sẽ sổ ra. Đây là cái mũi tên, đây là cái nhóm của Effect. Rồi, lệnh contour nó ở đây. Được chưa? Đây, contour. Rồi. Các bạn thấy chưa? Rồi. Các bạn cũng có thể tìm thấy nó ở trong cái menu Effect ở trên menu nha. Trên menu, ví dụ đây Effect menu là đâu? Contour. Nó đây nha. Rồi, ok. Đó. Lệnh này đó được dùng để tạo ra các cái hình đồng dạng với một hình gốc. Người ta chọn các hình đồng dạng này là to hay là nhỏ hơn hình gốc theo một cái kích thước to hay nhỏ đều so với đường bao của cái hình gốc. Thí dụ, bây giờ thí dụ nha. Thí dụ chúng ta có một hình chữ nhật. Nhấp chọn hình chữ nhật này. Rồi, các bạn chọn công cụ contour. Hoặc chọn trên thực đơn cũng được nha. Contour. Rồi, các bạn hãy quan sát ở trên property bar. Cái tab preset, nó có một cái tab preset nha. Nó có hai giá trị, các bạn thấy hai giá trị. Một giá trị là flow inward và một giá trị là flow outward. Có nghĩa là tạo đường viền vào phía trong hay là ra ngoài. Thí dụ như tôi chọn flow inward. Các bạn thấy các object mới được tạo ra sẽ đồng dạng với object gốc màu đỏ này, đó, và nhỏ dần vào phía trong, đúng không ạ? Rồi, bây giờ tôi chọn lại là flow outward. Rồi, các object mới được tạo ra sẽ đồng dạng với lại object gốc nhưng mà lại lớn dần ra phía ngoài. Số bước tạo ra object được định ở trong cái ô contour step đây nha, contour step. Ví dụ 4, 3. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, còn khoảng cách của mỗi bước là từ đây này tới đây này nha, sẽ được định trong cái ô contour offset. Contour offset nó nằm đây nha. Ví dụ bây giờ tôi cho nó là 5 ly, chính xác là 5 ly. Mỗi một cái đường này cách nhau là 5 ly. Tôi nhập vào 5 ly, nhập 5. Enter. Rồi, khoảng cách của nó là bảo đảm là 5 ly. Rồi. Nếu mà để muốn hủy bỏ cái lệnh contour đó là chúng ta nhấp vào nút clear contour. Đây, clear contour. Nó trở về là hình chữ nhật bình thường. Rồi. Chúng ta có một cách khác để thực hiện lệnh contour một cách trực quan. Đó là chọn công cụ contour này nha. Rồi chọn ngay cái object gốc đó, nhấp vào cái object gốc và kéo chuột trái vào phía trong hay ra ngoài để tạo ra một object mới nha. Đây, ví dụ chúng ta kéo vào trong. Rồi. Được chưa? Rồi, chúng ta thấy có 3 cái nút trên property bar là đây, 3 cái nút ở đây nha, là to center, inside contour và outside contour. Ok, to inside contour và outside contour thì cũng giống như là flow inward và flow outward ở phần
preset mà chúng ta vừa biết rồi đó nha. Nhưng cái tool center, đây là tool center, tool center và inside contour đều có nghĩa là contour vào phía trong. Vậy nó khác nhau ở điểm nào? Tôi sẽ copy thêm một cái hình chữ nhật để làm thí dụ nha. Rồi bây giờ clear contour. Nhấn phím cộng để có một hình chữ nhật nữa. Move nó sang bên phải. Ở hình bên trái này, đây là hình bên trái. Hình bên trái. Tôi chọn là inside contour. Hình bên trái. Contour. Và tôi chọn là inside contour. Inside. Rồi. Được chưa? Rồi. Hình bên phải. Đây là hình bên phải. Nha, tôi nhấp chọn hình bên phải. Và tôi chọn to center. To center. Rồi. Các bạn thấy này, bây giờ hai hình nó đều vào trong hết, nhưng mà nó có một điểm lạ nha. Các bạn để ý cái điểm lạ đó nha, là hình ở bên trái đó, hình ở bên trái đó, nó chỉ tạo ra cái bước contour theo số bước ta đã định thôi. Ví dụ bây giờ tôi chọn này, các bạn thấy không, số bước ta đã định là 3 bước, đúng không? Nó chỉ tạo đúng 3 bước, 1 2 3, đúng không? Còn ở hình bên phải thì các bước contour đó, nó được tạo thành theo khoảng cách đã định giống nhau nha. Các bạn thấy khoảng cách đã định giống nhau không? Đó. Nhưng mà nó contour vào cho đến khi vào tới tâm nha, cho đến khi vào tới tâm của hình chữ nhật mới dừng lại. Và tới đây đó thì nó nhỏ hơn cái bước contour rồi, nó không có vô được nữa nha. Các bạn nắm sơ giữa hai cái nó khác nhau như thế nào chưa ạ? Rồi. Nếu mà chúng ta chọn cái object gốc tức là cái hình ngoài cùng đây này, cái hình mà có cái viền đỏ đó nha. Đó là cái object gốc, đúng không ạ? Thì property bar ở trên này nè sẽ hiển thị các cái nút để hiệu chỉnh cho cái object gốc. Đây là một hình chữ nhật cho nên thấy là các cái nút này chỉ để hiệu chỉnh của cái hình chữ nhật thôi. Nếu chúng ta nhấp chọn vào cái object contour, tức là nhấp chọn vào cái bên trong đó nha, nhấp chọn bên trong đó, thì property bar sẽ hiển thị các cái nút để hiệu chỉnh contour. Đây, các nút hiệu chỉnh contour. Rồi, được chưa? Rồi, có một nút cũng khá đặc biệt, đó là nút contour corner. Đây, nút này nha, contour corner. Cái nút này chỉ có hiệu chỉnh được góc của contour. Nếu là outside contour mà thôi nha. Đây, nếu là outside contour thôi. Rồi. Mặc định của nó là my corner. Cái này là mặc định nha. Rồi. Còn nếu mà nhấp chọn round corner, nhấp chọn thử round corner nha, nó không có hiệu lực, đúng không ạ? Bởi vì đang vào trong. Bước corner nó vào trong. Thí dụ bây giờ là corner ra phía ngoài sao? Tôi nhấp vào outside contour. Đó, outside contour. Thì các bạn thấy là cái bước bên ngoài của nó sẽ được bo tròn. Rồi. Đó là round corner. Còn bây giờ là bevel corner nha. Các bạn nhấp chọn bevel corner thì nó sẽ là các góc đó, sẽ được vát nha, sẽ được vát góc. Các bạn nắm đây được tới đây chưa nào? Rồi. Cái nút contour color đó. Đây. Đây là nút contour color. Các bạn thấy nó không có tác dụng á, vì cái object gốc không được tô màu. Object gốc là cái object có cái viền đỏ đó nha. Nó không được tô màu. Thí dụ là tôi tô màu cyan cho object gốc để các bạn coi kết quả nha. Tô màu cyan. Rồi. Các bạn thấy contour đã có các cái màu khác nhau nha, màu khác nhau. Cái nút mà outside color. Đây, outside color nha, là định cái màu nét cho contour.
màu nét của contour đó là màu đen, các bạn thấy nó ngoài cùng là màu đen, thì nó sẽ chuyển sắc, kể cả cái nét nha, từ cái màu đỏ tới cái màu đen. Đây là các cái màu trung gian, được chưa nào? Nút fill color, nút fill color là để định màu tô cho contour nha. Các bạn lưu ý là cái màu nét và màu tô ở đây ấy, là định cho object ở bước cuối cùng thôi nha, định cho bước object ở bước cuối cùng này đó, chứ không phải mấy cái bước trung gian này đâu nha. Ví dụ bây giờ bước cuối cùng ở đây tôi chọn màu đỏ cho các bạn coi nha. Ví dụ đây tôi chọn màu đỏ, các bạn thấy nó đổi khác chưa? Các cái màu này là màu trung gian rồi cái object mà ở các bước trung gian đó, nó sẽ là cái màu chuyển tùy vào ta chọn màu gì ở cái contour color này đó. Như thế là các bạn coi này, thấy cái màu của các bước trung gian đó, nó là màu chuyển của cái object gốc và cái object ở bước cuối cùng nha. Bây giờ là chúng ta sẽ còn những cái nút khác nữa, chúng ta cần tìm hiểu sơ một số nút khác nữa. Cái nút nào quan trọng tôi sẽ chỉ luôn. Đây là nút tương đối khá quan trọng nha. Chúng ta cũng ít sử dụng lắm nhưng mà biết sơ thôi, để lỡ mai mốt các bạn gặp và các bạn áp dụng thôi nha. Chứ những cái này cũng ít khi sử dụng lắm. Rồi, bình thường á, mặc định á, thì nó là linear contour color, tức là cái màu nó chuyển thẳng nha. Màu nó chuyển trực tiếp, chuyển thẳng đó. Nếu mà các bạn mà nhấp chọn clockwise contour color, nhấp thử coi nha, sao nha. Nhấp thử, các bạn thấy nó đổi khác không ạ? Đó, tức là như thế này, các cái màu của các cái bước trung gian sẽ chuyển theo hướng cùng chiều kim đồng hồ của cái bánh xe màu nha. Bây giờ chúng ta nhấp lại là counter clockwise contour color, các bạn thấy nó chuyển màu khác không ạ? Tức là cái nút này đó, màu của các cái bước trung gian nó sẽ chuyển ngược chiều kim đồng hồ của bánh xe màu. Ở cái phần học căn bản đó, là các bạn chưa cần biết về bánh xe màu nó là cái gì đâu nha. Chúng ta sẽ được học nó ở phần nâng cao. Tạm thời các bạn chỉ cần biết sơ qua vậy thôi. Rồi, bây giờ đó là sự khác biệt giữa contour và scale, tức là thu nhỏ như thế nào đó. Clear contour hết để làm ví dụ nha. Rồi, có bạn nào thắc mắc là như thế này này, vậy thì nếu mà tôi copy một cái hình và tôi thu nhỏ nó theo cái tỷ lệ thì có khác gì contour không? Dĩ nhiên là có khác rồi nha. Thí dụ cái hình chữ nhật này là tôi vừa copy từ đây đúng không ạ? Các bạn thấy giống y, hai hình giống y tôi vừa copy qua là các bạn thấy rồi đúng không? Rồi, tôi dùng scale để thu nhỏ cái hình này lại. Rồi, bây giờ tôi cộng nè, copy có cộng, tôi dùng scale tức là tôi giữ ship và tôi kéo, tôi co nhỏ nó lại. Các bạn thấy mà co nhỏ nó lại theo tỷ lệ đúng không? Cái này rõ ràng là theo tỷ lệ, cái này các bạn biết rồi, tôi cũng đã chia sẻ với các bạn cách này rồi đúng không? Rồi, nhưng mà các bạn thấy là cái khoảng cách ở giữa các cạnh ấy, là nó không có bằng nhau, thấy không? Khoảng cách giữa các cạnh, chỗ này nhỏ, chỗ này lớn, mặc dù nó theo tỷ lệ đó nhưng mà nó không có bằng nhau, đúng không? Đó, rồi đây là cái các bạn thấy này, đó là cái hình chữ nhật đó, là nó còn đơn giản đó, đúng không? Nếu mà các cái hình phức tạp á, các cái hình phức tạp thì nó còn tệ hơn. Tôi nói thí dụ giờ tôi cộng thêm một cái nữa, tôi có thêm một cái hình chữ nhật nữa đi. Nãy hình chữ nhật vừa rồi là đơn giản phải không? Tôi nói là đơn giản đúng không? Bây giờ thí dụ những cái hình phức tạp các bạn thấy nó còn ác hơn nữa nha. Rồi thí dụ thôi, tôi thí dụ thôi nha. Rồi, đây là nó một cái dạng hình phức tạp, cũng chưa được phức tạp lắm nhưng mà nó tương đối là nó phức tạp hơn cái hình chữ nhật đúng không? Bây giờ nếu các bạn copy, nhấn phím cộng để copy, các bạn giữ shift để co nhỏ, các bạn thấy nó khác chưa?
Đó, nó khác nhiều nha. Đó, được chưa? Rồi tôi xóa những cái vừa làm thí dụ đi. Ok, các bạn nắm sơ là nó sẽ khác nha, nó sẽ khác cái scale lại, tức là co nhỏ theo tỷ lệ đó. Còn bây giờ nếu mà contour thì sao nào? Đây tôi thực hiện lệnh contour. Ok, thí dụ bây giờ là tôi cho nó là một bước ở bên trong, thấy không ạ? Các bạn thấy rõ ràng là nó một bước thôi. Rồi các bạn thấy là nó đều, khoảng cách của nó đều, từ đây tới đây bằng từ đây tới đây. Rồi, đúng không? 5 ly. Được chưa nào? Đó. Rồi, tức là tôi vừa chia sẻ với các bạn cái cách mà cái sự khác nhau giữa contour và scale nó là như thế nào nha. Được chưa? Rồi. Vậy bây giờ đó, tiện đây thì tôi cũng nói luôn một cái sai lầm nữa của rất nhiều bạn khi mà tạo nét cho một object. Đó là các bạn định cho cái nét dày lên và chọn Behind Fill. Tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn coi ha. Ctrl E tôi soạn hết cái này, tôi xóa đi. Rồi, tôi làm thí dụ cho các bạn coi. Thí dụ như tôi có một cái chữ ở đây đi. Ok, thí dụ tôi có chữ này. Tôi cho đậm lên đi để làm thí dụ. Cho nó to lên. Đổ màu đỏ cho nó đi cho dễ, nó nổi chút xíu nha. Rồi, bây giờ tôi nhấn phím cộng để có một cái chữ nữa. Move nó qua bên cạnh nha. Rồi, thí dụ như ở chữ bên trái này, cái chữ bên trái này, tôi cho nét của nó đi ha. Tôi định nét của nó màu đen. Cái này các bạn biết hết rồi đúng không? Nét màu đen. Rồi, tôi cho nét cho nó dày lên đi ha. Dày lên là 3 ly. Ví dụ tôi cho nó là 3 ly. Outline pen. Định là ly. Và 3 ly. Enter. Đó. Các bạn thấy đây là cái nét nó dày lên nha. Các bạn muốn nó tô ở phía sau thì tôi cũng đã chia sẻ với các bạn cái cách này rồi đúng không? Các bạn là behind fill, các bạn mark vào behind fill. Ok, các bạn thấy nó nét nó như thế này. Đó, rất nhiều bạn sử dụng cách này để mà làm cái nét của cái chữ hoặc là của một đối tượng nào đó, cái gì cái hình nào đó. Các bạn rất nhiều bạn dùng cách này bởi vì cách này các bạn thấy nó đơn giản, nó nhanh đúng không nha. Và bây giờ tôi chỉ làm thí dụ cho các bạn thấy là khác nhau giữa hai cái contour và các bạn tô nét nha. Rồi bây giờ thí dụ đó là chữ bên trái rồi nha. Bây giờ còn chữ bên phải đó, chữ bên phải thì bây giờ tôi chọn nó và tôi thực hiện lệnh contour, nhưng mà tôi contour ra ngoài nha, contour ra ngoài. Rồi nó một bước thôi, đúng rồi, một bước. Tôi chọn nha, tại vì nó màu đỏ hết là tại vì nó cái này thôi nha. Tôi chọn màu đỏ là màu tô này, các bạn thấy màu tô không? Màu tô của cái contour đó hiện thời bây giờ nó đang màu đỏ, tôi chọn cho nó màu đen nha, tôi chọn cho nó màu đen. Rồi cái bước của này như thế nào? Bây giờ cái bước của nó, các bạn coi cái bước của nó nha. Cái bước của nó là 1.685 nha. Đây các bạn thấy không ạ? Bước của nó là 1.685. Bây giờ cái bước cái nét của cái này là 3 ly đúng không? Của cái hình bên trái là 3 ly thì cái nét của bên này các bạn muốn tương ứng thì nó chỉ còn có một nửa thôi nha, là 1.5. Enter. Rồi rồi bây giờ các bạn nhìn hai cái chữ này như thế nào?
Các bạn nhìn cái viền bên ngoài của chúng rất là giống nhau và rất là bằng nhau luôn, đúng không ạ? Nhưng các bạn nên hạn chế cách làm như của hình bên trái nha. Hạn chế thôi nha, chứ không có phải là không hoàn toàn không có sử dụng nha. Tại sao ạ? Vì mẫu thiết kế của các bạn á, khách hàng có thể là không có chỉ dùng cho cái việc in ấn đâu nha, người ta dùng cho nhiều việc khác nữa. Thí dụ như là bạn lỡ vẽ một cái mẫu rất nhiều cái chi tiết, sử dụng cái cách làm dày nét này nha, nhưng mà bất ngờ khách hàng của bạn á, muốn dùng cái mẫu này để mà người ta cắt decal này, hay là người ta bế hộp, là coi như các bạn phải bỏ hết mà làm lại. Nhiều bạn chưa hiểu, đúng không ạ? Có thể giải thích ngắn là như thế này này nha, giải thích ngắn sơ thôi nha, chứ các bạn nhiều khi các bạn đang ở căn bản các bạn chưa biết máy cắt decal và máy bế như thế nào đâu nha, thì tôi nói sơ sơ thôi. Rồi, ở cả hai cái chữ này nếu in ra đó thì kết quả giống nhau, vì máy in thì nó thấy sao nó in vậy, đúng không ạ? Nhưng ở máy cắt hay là ở máy bế đó thì cái đường dao nó sẽ chạy theo cái nét, chứ nó không phải nó chạy theo cái mà chúng ta thấy ở bên ngoài. Còn về nét của hai cái chữ này thì sao nào nha? Ví dụ như là ở cái chữ bên trái này nè, chúng ta thấy nó có hai màu, nhưng thực tế nó chỉ là một object mà thôi nha. Cái nét của nó đó, cái nét của nó, nét chính của nó đó, nó chỉ có ở cái viền ngoài của cái màu đỏ này thôi nè, viền ngoài của cái màu đỏ này thôi nha. Cái màu đen này nó không có viền đâu, màu đen này nó không có viền nha. Thí dụ nha, thí dụ bây giờ tôi vẽ một đoạn thẳng đi, F5 tôi vẽ một đoạn thẳng. Rồi, đây là một đoạn thẳng, đúng không ạ? Rồi, tôi chọn nó với lại cái chữ này. Rồi, tôi canh lề top cho nó nha. Tức là tôi canh lề trên đỉnh nhé. Rồi, tôi nhấn phím tắt, tôi nhấn chữ T nha, T. Các bạn thấy không ạ? Đây. Cái đường nét này nó giống hàng á, nó canh lề, nó canh với lại cái đỉnh của cái nét cái màu đỏ này thôi, chứ nó không có canh theo cái màu đen này. Màu đen này nó không phải là nét nha, không phải là cái tâm của cái nét. Tâm của nét nó nằm ở đây này, đó, được chưa ạ? Nha, còn đó, cho nên là nếu mà ở máy cắt thì nó sẽ cắt ngay đây nha, con đường dao sẽ cắt ngay đây nha. Còn ở chữ ở bên phải thì sao ạ? Nó gồm có hai object ở trong một cái khối contour. Thí dụ nha, tôi copy cái đoạn thẳng này, tôi nhấn cộng để copy, move nó qua đây cho dễ ha. Rồi, bây giờ tôi canh lề cái đoạn thẳng này với cái chữ C này nha, cũng canh lề top, nhấn key, kéo dài ra. Ok, các bạn thấy không? Ở cái này nè thì nó giống y như bên cái hình bên trái, cái chữ bên trái giống y, bởi vì nó canh theo cái đối tượng này, đối tượng chữ nha. Đó, bây giờ tôi copy cái nét này nữa, rồi, và tôi canh lề nó với cái đen này, cái màu đen này, rồi cũng canh lề top T. Các bạn thấy không ạ? Tức là nó có cái nét của cái màu đen ở bên ngoài. Rồi, các bạn hiểu sơ vậy thôi nha. Rồi, tức là đó, cái nét của hai chữ là nó khác nhau nha. Đó, tức là các bạn thấy là nó hai cái nét của các chữ là các bạn thấy nó sẽ khác nhau. Các bạn thấy là ở cái hình bên phải đó thì cái màu đỏ nó là một nét và màu đen nó là một nét, chứ không như cái hình bên trái là đỏ hay đen thì nó chỉ có một nét mà thôi, cho nên máy cắt sẽ cắt sai nha. Đó, rồi, tức là tôi nói cái đó để cho các bạn thấy nè, là các bạn chỉ nên dùng cách cái tô màu nét á, dùng cách tô màu cái nét cho object thôi nha, chứ không phải là chỉ là chữ không nha. Thí dụ hình ngôi sao hình gì cũng vậy,
nha, là các bạn chỉ có tô cái kiểu này đó ở một cái bản vẽ nào đó mà các bạn phải biết là chắc chắn là nó sẽ không bao giờ được dùng cho máy cắt nha, được chưa nào? Ok, đó chỉ là một kinh nghiệm mà tôi chia sẻ thêm với các bạn thôi nha, nó hơi râu rìa ngoài lề một chút, nhưng mà đó là cái kinh nghiệm. Nhiều khi lỡ quên không nói rồi các bạn cứ làm cách này quen, bởi vì cách này đúng là dễ nhất thiệt nha. Rồi chúng ta đã còn rã cùng tua nữa chứ, quên chưa nói rã cùng tua đây. Bây giờ đây là một cái khối còn tua đúng không ạ? Khối còn tua. Bây giờ các bạn muốn rã nó ra thì sao? Xóa bớt cái này đi. Đây là một cái khối còn tua rồi nha. Khi mà các bạn chọn cái màu đỏ thì nó chỉ là chọn cái chữ nha, cho nên các bạn thấy nó có phông này. Nhưng mà các bạn chọn cái màu đen á thì nó là cái khối còn tua. Thì cái bước còn tua nó ở đây. Đúng không? Đó. Các bạn muốn bỏ còn tua đó thì các bạn clear còn tua. Cái này tôi đã vừa nói rồi, đúng không? Nhưng mà các bạn muốn lấy cả chứ không phải các bạn clear nha. Thì các bạn chọn cái khối còn tua này nha. Và các bạn thực hiện lệnh break nha. Ở Corel thì lệnh break ngắn gọn là break, nhưng mà nếu mà ở chữ thì nó là break về chữ, còn ở đối tượng thì nó break về đối tượng. Đây nó là đang là một cái khối contour, thì cái lệnh của nó sẽ là break contour, thì hầu như là nó đều nằm ở object nha. Các bạn thấy không, nó biến thành break contour nha, break contour. Các bạn nhấn Ctrl K phím để mà break tất cả mọi vật thể, nó đều là Ctrl K. Ctrl K. Rồi bây giờ nó là hai đối tượng đó nha, hai đối tượng riêng biệt, nó không còn là một cái contour nữa. Các bạn thấy không, đây là một đối tượng, đây là một đối tượng. Các bạn nắm được cái đây chưa nào? Rồi ok nha, coi như là chúng ta đã được tìm hiểu sơ xong về cái lệnh contour rồi. Chúng ta sẽ sang một cái công cụ khác trong cái bài này nha. Tôi tạm thời tôi xóa hết cái này đi. Rồi chúng ta sẽ sang tới cái công cụ blend. Định nghĩa là như thế này. Blend là một công cụ, blend cái nghĩa của tiếng Anh có nghĩa là hòa trộn đó nha. Chúng ta có thể định nghĩa như thế này. Blend là một cái công cụ dùng để tạo ra các cái đối tượng trung gian giữa hai đối tượng theo một cái số bước nào đó nha. Thí dụ các đối tượng trung gian của hình tròn và hình vuông nha. Rồi ví dụ các công cụ blend cũng được nhóm trong nhóm affect, nó nằm ở đây nha. Tôi sẽ làm vài cái thí dụ để cho các bạn hiểu sơ cái cách hoạt động của lệnh blend nha. Rồi thí dụ tôi có một hình ellipse và một hình ngôi sao đi ha. Đây là một hình ellipse, đây là một hình ngôi sao. Rồi tôi tô màu cho hai hình này đi. Đây là màu vàng đi, đây là màu đỏ nha. Rồi có hai cách để thực hiện cái lệnh blend này. Cách thứ nhất đó là các bạn chọn blend tool. Đây là công cụ blend tool, các bạn chọn blend tool nha, click chọn nó nha. Đây là con trò chuột của blend tool, nó như thế này. Rồi các bạn nhấp chuột vào object thứ nhất và kéo trỏ chuột tới object thứ hai. Đây là object thứ nhất nha, nhấp chuột vào object thứ nhất này và kéo trỏ chuột, các bạn thấy không, kéo trỏ chuột vào object thứ hai. Đây là object thứ hai. Các bạn buông nút chuột ra, rồi các bạn thấy nó tạo thành các cái bước trung gian, bước chuyển trung gian nha. Rồi nhấn P3 để chọn cái khối này. Rồi đấy là cách thứ nhất. Rồi muốn bỏ chọn á, muốn hủy bỏ cái blend này thì
cũng giống như cái lệnh contour đó, các bạn chọn là clear blend. Rồi đó, các bạn clear blend, đó là một cách, cái thứ nhất nha. Còn cách thứ hai đó là các bạn chọn trên cái menu Effect Blend nha. Rồi ví dụ bây giờ tôi chọn đối tượng này và đối tượng này. Rồi bây giờ tôi chọn là Effect Blend. Khi mà Mark chọn cái này đó thì nó, tại tôi Mark chọn rồi nha, đây chọn Blend thì nó có ở bên cái tab bên này nha. Đây là tab Blend. Rồi các bạn thấy chưa? Rồi tôi sẽ giải thích sơ về cái của cái tab Blend này nha. Rồi nếu mà các bạn nhấp apply đó, nhấp apply đó nha, apply. Rồi nó cũng giống như là cái thứ nhất mà các bạn vừa làm, đúng không ạ? Đó. Và các bạn lưu ý đây, trong cái bảng này đó thì cái số bước blend đó, nó được định ở đây. Đây đang là 20 bước, các bạn có thể định bao nhiêu bước tùy nha. Ví dụ tôi chọn có 10 bước thôi. Được chưa? Tôi chọn có 10 bước thôi. Rồi. Lưu ý một điều nha, lưu ý một điều là đây là số bước chuyển nha, không tính cái hai cái object đầu và cuối. Không có tính hai object đầu và cuối nha. Thí dụ tôi cho cái này nó còn ít hơn nữa cho các bạn mình dễ đếm nha, 5 thôi. Rồi. Để chúng ta dễ đếm nha. Ví dụ bây giờ bước của nó có 5, đúng không ạ? Cái bước chuyển của nó này có 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5. Nó không tính đối tượng đầu và đối tượng cuối nha. Tức là nó có 7 hình cả thảy đó. Rồi, các bạn nắm được cái đây chưa nào? Rồi. Nếu mà các bạn mà nhấp vào đối tượng đầu hoặc đối tượng cuối nha, thì trên Property Bar đó nó chỉ hiện ra cái thanh để các bạn hiệu chỉnh cái đối tượng đó thôi nha. Các bạn đang là chọn riêng từng đối tượng. Nhưng nếu các bạn chọn cái khối ở giữa thì các bạn chọn tất cả luôn, cả khối. Cả khối tức là nó gồm cả đối tượng đầu và đối tượng cuối luôn. Được chưa nào? Rồi. Các bạn phải chọn cả khối nha. Chọn cả khối thì các cái lệnh mà hiệu chỉnh của cái blend này nó mới có hiệu lực. Rồi. Các bạn có thể định cái hướng xoay của nó ở trong cái, tôi cho bước nhiều lên đi, dễ coi, dễ làm thí dụ hơn nha. Cho 15 đi. Rồi. Ok. Bây giờ là thí dụ như tôi chọn cái khối này nha. Chọn cái khối này và tôi chọn trong cái blend direction của nó đó. Là tôi muốn cho nó xoay đó. Nó xoay, thí dụ như tôi cho nó xoay 15 nha, 15. Tôi định là 15. Được chưa nào? Đó. Thì hiện tại đó là nó đang bật cái mắc chọn cái loop nha, thì nó sẽ xoay như thế này nha. Ví dụ bây giờ tôi chọn nó là 45 thì sao? Các bạn thấy nó sẽ khác nha. Nó sẽ xoay như thế này. Nhưng bây giờ các bạn bỏ loop thì sao? Tức là khi mà các bạn bật loop lên á thì nó sẽ xoay, các bạn nhìn thấy xoay không? Nó xoay cái đường này nhưng mà nó không có xoay các hình. Các bạn thấy không? Cái ngôi sao hoặc cái này nó sẽ không có xoay. Cái nút đầu tiên á, các bạn thấy cái nốt đầu tiên không? Đó, nó nằm vẫn đúng như thế này. Bây giờ các bạn bỏ loop thì sao? Loop thì sao? Apply nha, apply. Đó, các bạn thấy nó xoay các cái hình bên trong nha. Các bạn nhìn thấy nó khác nãy chưa? Đây này, nó xoay cái hình bên trong. Các cái hình trung gian đó, nó xoay, nó tự xoay, hình trung gian nó tự xoay. Còn cái này đó, khi bạn nhấn nút apply thì nó xoay theo cái đường cong của 45 độ. Rồi, các bạn hiểu sơ thôi nha. Tại vì cái này thực sự các bạn hiểu thôi. Để từ từ các bạn tìm hiểu sau về những cái ứng dụng sau này thôi. Chứ còn rất ít khi sử dụng cái này. Được chưa nào? Rồi. Tôi tạm thời tôi clear nó đi ha. Clear blend. Rồi. Nha. Ở phần căn bản á, thì chúng ta sẽ làm quen với cái vài cái nút thường dùng của blend ở trên property bar nha. Ví dụ giờ tôi chọn là rồi blend cho 20 bước đi, bỏ loop
Đó, các bạn nếu các bạn thấy tự nhiên mình nó bị cong như vậy thì các bạn biết mình bị lúp rồi nha, trở về số 0 luôn. Đó, tại vì nó theo cái định mà các bạn vừa định trước á nha. Có nhiều khi các bạn làm rồi mà các bạn thấy nó bị như vậy, các bạn không biết cách sửa nha. Vừa rồi tôi cố tình tôi làm như vậy để hướng dẫn thêm các bạn một cách là lỡ các bạn thấy nó có gì khác thường á, các bạn biết cách sửa thôi nha. Rồi. Cái nút bây giờ cái nút Direct Blend được chọn mặc định nha. Đây là cái nút này, nút Direct Blend được chọn mặc định. Cái nút này nó sẽ hòa trộn màu trực tiếp từ màu của cái object 1 này nha, tới object 2. Object 2 là cái hình ngôi sao. Các bạn thấy nó hòa trộn không ạ? Hòa trộn trực tiếp nha. Tức là các màu ở giữa này thì nó là trộn giữa hai cái này. Càng gần đây nó càng giống màu đỏ, càng gần đây nó càng ngả về màu vàng. Đó, nó hòa trộn các bước là như vậy nha. Rồi, nếu còn hai nút nữa là nút Clockwise Blend. Nút nó nằm đây. Clockwise Blend, khi các bạn nhấp cái nút này đó thì nó sẽ hòa trộn màu theo cái chiều kim đồng hồ của bánh xe màu. Đó, chiều kim của bánh xe màu nha. Rồi, còn cái nút Counter Clockwise là nút này, Counter Clockwise Blend, thì nó sẽ hòa trộn màu theo ngược chiều kim đồng hồ của bánh xe màu. Ngược, các bạn thấy nó khác nha. Cũng như tôi vừa rồi tôi có nói ở contour rồi, các bạn quan tâm bánh xe màu là cái gì nha. Rồi, còn cái nút mà Object and Color đấy, cái nút này nha, cái nút này này, Object and Color Acceleration, tức là cái sự tăng tốc đó, nó là cái nút để chỉnh cái độ dồn dày hay là thưa của blend nha. Ví dụ các bạn thấy này, các bước blend của nó đều không, nó cách nhau rất là đều nha. Các bạn có thể muốn cho nó dày chỗ này, thưa chỗ kia được nha. Đó, thì thí dụ bây giờ tôi sẽ chọn cái này đây. Đây, các bạn thấy này, nó có cái nút này, này ha. Các bạn sẽ kéo, bạn thấy không, dồn về phía này thì chỗ này nó sẽ dày, chỗ này nó sẽ thưa. Đó, ngược lại. Rồi, các bạn quan sát các bạn thấy rồi ha. Rồi bây giờ nếu mà các bạn muốn kéo nó trở lại bình thường khó quá, đúng không? Muốn zero cũng hơi khó, đúng không ạ? Thì các bạn bật cái này lên, các bạn reset lại thôi nha, reset lại, apply, nó sẽ trở về mặc định nha. Nhưng mà cái cách mà các bạn làm như thế này đó thì nó hơi khó chỉnh, đúng không ạ? Tại vì nó nhỏ quá, các bạn hơi khó chỉnh ha, và nó cũng không có được trực quan mấy nha. Nếu mà muốn chỉnh trực quan hơn á, thì chúng ta có thể làm cách khác. Chúng ta chọn Blend Tool. Đây là công cụ Blend. Rồi, khi mà các bạn chọn công cụ Blend, chọn vào đây ha, thì nó sẽ có mấy cái tam giác trắng ở giữa này nha. Nó có cái đường có hai tam giác trắng này. Đó, các bạn kéo hai cái tam giác này để điều chỉnh cái khoảng cách của cái object ở trong khối blend nha. Ví dụ các bạn, đó, cái này nó trực quan hơn nha. Đó, các bạn làm vậy nó trực quan hơn. Được chưa nào? Rồi, tôi reset lại nha. Apply. Được chưa nào? Rồi, còn một cái nút nữa. Một cái nút rất hay được sử dụng ở trong blend là cái nút này. Path nha, nút này này, Path Property. Cái nút này rất là thường được sử dụng trong cái công cụ blend. Nút này sẽ giúp đưa cái khối blend vào một đường dẫn nha. Giờ tôi làm ví dụ cho các bạn coi nha. Cho cái này nhỏ lại làm thí dụ luôn, có mất công làm lại cái khác. Rồi, thí dụ bây giờ tôi có một vòng tròn nha. Hoặc là tôi có một đường cong. Rồi, đây, tôi copy cái này lại để tôi làm thí dụ hai cái nha, hai cái thí dụ. Rồi, bây giờ tôi sẽ cho nó vào cái đường dẫn cho các bạn coi nha. Tôi chọn cái khối blend này và tôi chọn cái nút Path Property. Các bạn thấy New Path không ạ?
nhấp vào nó nha, hiện lên new path nha. New path tức là cái đường dẫn mới vào, nó cho nó vào cái đường dẫn mới. Nhấp cái này nha. Các bạn thấy con trỏ chuột nó thành cái hình cái mũi tên cong cong không ạ? Các bạn trỏ vào đây nha, trỏ vào đây và các bạn click, các bạn thấy nó chạy theo cái đường này không ạ? Được chưa nào? Rồi chạy nhưng mà nó thiếu, đúng không? Các bạn thấy nó chạy có nhiêu đây thôi. Các bạn muốn cho chạy kín hết cái hình này thì như thế nào? Các bạn nhấp chọn vào đây, blend along full path, nhấp chọn vào đây nha, apply. Các bạn thấy nó chạy đều hết, nó kín hết cái vòng tròn. Được chưa nào? Đó. Và cái ngôi sao này nó xoay, cái hình ấy nó xoay, các bạn tắt nút này đi, apply thử coi. Các bạn thấy không? Là cái ngôi sao, tức là nó cái nút đó, cái nút đầu tiên đó, nó sẽ không có xoay mà nó luôn luôn ở phía trên. Các bạn nắm được một cái nha. Rồi, tôi làm cái thí dụ thứ hai với cái vừa rồi, thí dụ với cái vòng tròn, bây giờ tôi làm thí dụ với một đường cong. Chọn cái khối blend, nhấp new path. Ok, tôi chọn vào đây. Được chưa nào? Rồi. Cũng giống như thí dụ vừa rồi là blend along full path nha. Hoặc các bạn muốn như thế nào đó thì tùy các bạn điều chỉnh nó nha. Ví dụ các bạn đưa cái này thì sao đó. Nhấp chọn này. Được chưa? Nhớ chọn riêng cái hình đó, hình đối tượng đó thôi nha. Được chưa? Đó là một cách nha. Còn nếu mà các bạn muốn cho nó full, nó vào cái đường dẫn, vào đầy đường dẫn thì dễ, thì các bạn click vào đây nha, apply. Còn nếu các bạn muốn nó chỉ có tới đâu thôi thì các bạn tự lựa chọn. Được chưa nào? Rồi, vừa rồi đó. Rồi bây giờ đó, các bạn muốn tách nó ra khỏi cái khối này thì như nào? Tách ra nha. Các bạn muốn tách nó ra nha. Thì cũng giống như lệnh contour là các bạn sử dụng rect. Thì ở đây nó không còn là black contour nữa. Các bạn thấy không ạ? Các bạn nhấn Ctrl K cũng được nha. Nhưng mà tôi cố tình tôi làm chậm để hướng dẫn các bạn mới học. Tôi coi như là các bạn mới học, các bạn chưa quen đúng không? Bây giờ nó là break blend chứ không phải là break contour. Tức là một cái lệnh đều là Ctrl K hết nha. Ctrl K, hiện giờ nó đã tách ra rồi đó nha. Bây giờ các bạn chọn cái khối blend này thì các bạn coi nó không còn là, các bạn thấy không, nó không còn là blend nữa nha. Các bạn thấy nó mất blend chưa? Mất blend, không còn blend nữa, lệnh blend không xuất hiện nữa. Các bạn lấy ra thì cái object này và object này là vẫn là 1 và 2, object 1 và object 2 thì nó vẫn là object độc lập. Nhưng cái object trung gian thì nó đang là một group. Các bạn muốn rã nó ra các bạn phải ungroup. Ok, bây giờ các bạn nó mới là các cái object độc lập. Được chưa nào? Đó. Các bạn nắm sơ thôi nha. Nắm sơ tới cái đó thôi. Rồi. Bây giờ còn một áp dụng nữa. Có một cái áp dụng nữa mà blend cũng thỉnh thoảng được sử dụng đó, đó là tô chuyển sắc nha. Tôi sẽ làm cho các bạn coi. F4 tôi xóa bớt mấy cái này đi. Rồi. Blend đôi khi, tôi nói đôi khi thôi nha, được sử dụng để tô chuyển sắc. Đây là một. Tôi copy lại để lát làm thí dụ khác nữa. Rồi. Người ta có thể làm tô chuyển sắc. Đây. Thí dụ bây giờ ở đây tôi tô màu vàng. Và đây tôi tô màu đỏ. Ok. Tôi tạo blend 20 bước, apply. Bỏ nét nha. Bỏ nét để không thấy cái đường viền này nè. Đó. Bỏ nét. Các bạn thấy không? Đây là một hình thức tô chuyển sắc. Nhưng mà các bạn thấy nó tô chuyển sắc không có mịn, đúng không ạ? Tại vì nó có 20 bước thôi. Các bạn muốn nó càng mịn á, thì các bạn tăng số bước này lên. Ví dụ 50. Được chưa nào? Các bạn thấy nó mịn hơn không? Ví dụ cái bước chuyển sắc này các bạn có thể bỏ nó qua đây. Thấy người ta tô chuyển sắc nha. Có một thời gian rất nhiều người tô chuyển sắc theo cách này cho nó nhanh nha. Nhưng mà cái cách này đó là các bạn tô ít thôi nha. Trong một bản vẽ của các bạn có ít cái kiểu tô này thôi thì nó sẽ không có nặng cái file của các bạn. File mà nặng quá đó, máy của các bạn mà ì ạch á, lạng quạng treo máy nha. Tại vì tại sao ạ?
tại vì mỗi nó phải giữ coi như biết bao nhiêu đối tượng, đúng không? Mỗi vòng tròn một đối tượng nó giữ quá trời, mà cái này tôi nói là 50 bước mới đang là chưa mịn đó nha. Các bạn thấy chưa có mịn mấy không? Nhiều khi cả 100-200 bước nhìn nó mới mịn đối với những cái hình lớn. Hình này tôi vẽ nhỏ xíu à, đúng không à? Rồi, được chưa? Rồi. Nhưng thường thường về sau này đó người ta sử dụng cái lệnh khác để người ta cho tô chuyển sắc nha. Đó. Thí dụ người ta dùng cái tô chuyển sắc bằng Interactive Fill Tool nha. Thí dụ đây này. Đâu rồi, nó đâu? Đây. Interactive Fill. Đây là cái công cụ này nha. Click chọn công cụ này. Tôi nói thí dụ thôi nha. Và người ta tô chuyển sắc. Thí dụ như đây tô chuyển sắc và thì cái này tôi ấy sơ trước đây nha. Các bạn thấy không? Đó. Nha. Tô chuyển sắc và các bạn có thể định màu nó ở đây. Thí dụ bây giờ đây tôi chọn cho nó là Elite Pattern Fill. Đó. Thì các bạn cái màu đây này ha, các bạn có thể chọn màu này là màu vàng, màu này là màu đỏ. Các bạn thấy nó cũng tương đương đúng không ạ? Các bạn có thể mua cái hình này, mua cái này, đúng không? Đó. Còn cái này đó, các bạn nắm sơ tới đây thôi nha. Cái mình sẽ có một cái bài chuyên về cái này nha, mình sẽ có một cái bài chuyên về cái này. Rồi, đó là hai cách tô. Cái cách tô này thì tôi chưa có chia sẻ, tại vì nó có bài riêng nha, thì nói sơ cách tôi chuyển sách để nó khác biệt với cái này như thế nào thôi, được chưa nào? Rồi, ok. Trong bài này đó thì chúng ta đã làm quen được với hai cái công cụ của nhóm Apex là Contour và Blend. Cái bài tập của tuần này sẽ là các bạn sẽ vẽ cái lá cờ Mỹ, nó được cách điệu thành tấm khiên nha. Hình của nó là ở đây. Ok, đây là cái mẫu của cái bài tập tuần này. Rồi, cái file này đó thì tôi sẽ để ở cái phần mô tả nha, các bạn load về rồi các bạn tập vẽ. Đó, đây là nó sẽ sử dụng hai lệnh luôn á, hai lệnh là lệnh tôi hướng dẫn sơ các bạn cách vẽ này nha. Vẽ nét thì các bạn biết rồi đúng không ạ? Đó, thì cái đây là nó các bạn dùng blend để vẽ cái này nha, có thể dùng blend hoặc không cần dùng blend, các bạn dùng copy Ctrl D đấy, tức là nhân bản á, các bạn vẽ mấy cái này. Rồi, contour nha, các bạn contour để có được cái hình bên trong hoặc hình bên ngoài tùy các bạn, và theo tôi là các hình bên trong nha. Rồi cái này thì dùng blend vào đường dẫn rồi nha. Blend vào đường dẫn thì tôi cũng vừa chia sẻ rồi, các bạn chịu khó suy nghĩ để vẽ nha. Còn nếu mà các bạn mà nghĩ chưa ra đó, cái này là tôi nói nghĩ chưa ra là đối với các bạn mà mới làm quen với Corel thôi nha. Còn các bạn quen rồi thì tôi không dám nói câu đó nha. Tức là các bạn mới học đó thì nếu mà nghĩ chưa ra cái cách làm cái này đó, các bạn cứ vẽ đại cho biết cách đưa cái đối tượng vào cái blend vào cái đường dẫn đi nha. Rồi các bạn sẽ coi bài tập, cái cách giải bài tập của tôi, các bạn sẽ coi cách tôi làm và các bạn sẽ lấy kinh nghiệm từ cái cách đó. Còn một điều nữa là có nhiều bạn đó, thực sự tôi biết là có nhiều bạn là chỉ coi cái video mà chia sẻ lý thuyết thôi, chứ gần như là bài tập là các bạn lờ luôn. Nhưng mà thực sự đó có thể là một thiếu sót của các bạn đó, bởi vì khi mà tôi hướng dẫn các bạn vẽ thì có thể có nhiều cái tôi quên nói ở phần lý thuyết, thì chính trong cái lúc giải bài tập tôi mới nhớ ra mà tôi nói nha. Đó, và cái cách bài tập, cái vẽ trong bài tập nó mới là những cái mà tôi kêu là biến chiêu để áp dụng những cái lệnh đó. Tôi nói thật với các bạn nha, nếu mà để học một cái lệnh, học các cái lệnh của Corel đó, các bạn học không quá một tuần đâu là các bạn thuộc như cháo luôn. Các công cụ cũng vậy, thực sự nó không có nhiều đâu, mình nhìn vậy chứ nó không có nhiều. Nhưng mà một người vẽ Corel giỏi hay không giỏi hơn nhau ở cái gì nha. Các công cụ, các cách sử dụng người ta đều biết như nhau hết, mà tại sao có người vẽ rất nhanh, rất đẹp, rất chính xác, và người thì không được như vậy? Là bởi vì cách ứng dụng các cái công cụ đó
và cách suy luận để vẽ để vẽ ra các cái mẫu đó nha, nó khác nhau nha. Cho nên là nếu các bạn muốn thực sự muốn giỏi thì các bạn cũng đừng bỏ qua cái phần giải bài tập của tôi. Phần giải bài tập của tôi đó thì thường là tôi vẽ theo thời gian thực cho nên nó sẽ hơi dài, nhưng mà chính vì hơi dài tôi có thể chia sẻ được những cái tip nhỏ khi mà vẽ những cái chỗ đó nha. Rồi đó, chỉ có vậy thôi nào. Bài này tới đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu mà thấy hữu ích các bạn hãy like, subscribe và share để cho các bạn nào mà muốn tự học về Corel Draw sẽ cùng học. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.